And the samsara is the terror. Nam mô Đạo Sư, những tự do và thuận duyên của đời này thực khó kiếm, và cái chết đến nhanh. Nam mô Đạo Sư, những tự do và thuận duyên của đời này thật khó kiếm tìm, và cái chết ấy đến thật nhanh chóng. Mọi hành động đều có kết quả tương ưng, và luân hồi này đầy những lỗi lầm. Con sẽ quán chiếu những điểm trên. Those who protect us from the suffering of samsara and the lower realms, the deities who are the object of refuge, fear the whole of space. Đau khổ của luân hồi và tam đồ, như bổn tôn tôn quý là cội nguồn của quy y, hiện đầy khắp hư không vô tận. In the Guru and the three jivas are take refuge. In the Lamai Gonjo Son Lai Chab Sơn I generate love, compassion into the mind of a bodhicitta. Samdai Ninje Sanjo Semje Do. The source of refuge melt into light and dissolve into me, and my own body becomes a mass of glowing radiant light. Thân con trở thành một khối cầu ánh sáng rực Vajrasattva appears at my crown, and from his body there flows a stream of nectar to purify my illness, harmful illness, negativity actions and obscurations. Range ne don de da var om benzar sato om benzar sato samaya mani palaya benzar sato dino pa de chan do me bawa. So de kayo me bawa, so be kayo me bawa, ane rado me bawa, sarvai se de menjayan, sarvai karmai se zai me se dam sheyang guru hong, ha ho bangave. Sarva Tadangata Benzara Mami Menza Benzara Maha Samaya Sato. We do 3 times Vajrasattva. Om Benzara Sato Samaya Mani Palaya Benzara Sato Dinoba Dichan Dendro Me Bava. So de kayo me bawa, so be kayo me bawa, ane rado me bawa, sarvai se de menjayan, sarvai karmai se zai me se dan sheyang guru hong, ha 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 bangave. Sarva Tadangata Benzara Mami Menza Benzara Bama Samaya Sado Om Benzara Sado Samaya Mani Palaya Benzara Sado Dino Bai Di Chan Dindro Me Bawa. So de kayo me bawa, so be kayo me bawa, ane rado me bawa, sarvai se de menjayan, sarvai karmai se zai me se dan sheyang guru hong, ha ha ho bangave.
sarva dadan gata benzara mami menza benzar ba ma samaya sato Varjasava merge into light and dissolve into me, and my own body becomes a Kim Cang Tát message of Đỏa hóa thành ánh glowing, sáng và radiant tan vào con. light. Thân con trở thành một khối cầu ánh sáng rực rỡ. Dorje ude jene rang la te rang len dan sa ra u je bung bo ju. Those who listen accomplishment to fare like a rain. The deity of the fair Mary fair the whole of space. Chư vị khiến hồng ân và thành tựu đổ tương như mưa lớn. Chư bổn tôn của phước tiền vô tận hiện khắp hư không giới vô biên. This mandala of actual riches and those created by the mind are vật chất offered. Và những cúng phẩm quán tưởng này con xin cúng dường không chừa sót. Xin chư vị vui nhận và ban tất cả hồng ân cùng thành tựu. The deities of the fairs of Mary dissolve into me, and my Chư own bổn body tôn becomes của a phước message of tiền glowing hóa thành radiant ánh light. sáng và tan vào con. Thân con trở thành một khối cầu sáng rực rỡ. Rang lin dan sa ra u je bong bo ju. At the crown of my head, on a lying throne, and the Trên đỉnh lotus đầu and the của moon con, trên receive. tòa sư tử, đài sen và mặt trăng, The Guru, là Đức Đạo Sư của con hiện diện trong thân tướng đại hùng là Kim Cang Trì. Hỡi Đức Bổn Sư, Thầy là hiện thân của tất cả nơi chốn quy y. Con cầu nguyện tới Thầy, xin hãy gia lực con bằng hồng ân của Thầy. Lama Dorje Jawai Yubar Jur Jamne Kende Zave Lama La Sorwan Devzo Da Ju Zinjilo. The Guru through Samadhi Bằng tam muội mà Đạo Sư ban cho con 4 quán định, sau đấy Ngài tan thành ánh sáng và hòa vào con. Tâm trí tuệ của Đạo Sư và tâm con nay thuần nhất một tâm. Con an nhiên nơi pháp thân là giác không bản lai. Chúng ta sẽ thiền định ngắn ở cái đoạn này. Tibetan La Me Ding Zen Je Wan Ye Gur
ô tê je ne rong lo den bar jur la me thô dan ran sen yer min de tôn nhé xem nhé tôn sa ra chi ge ngang la yo Dam ge du je ja je rai zhen zhong yin je me de de je wong jian ba se je len bo da we re ji be xiao jie jia bei xia lai ge san ze do jian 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 de lo na ro da mar ba me lai ji je gan bo ba Mahamudra ba jarwain de gong be ka ju lama non la zorwan de jagar benje volai ka denje ben man jong ne ka lan den rong me ta ta lan zimbe ka nen ze orjin rumbo je lai zorwan de romen je yen je bo dang ne de som san je gen je ngo ne ran sen je ge ngo son dong ze be sa ve la me ja lai zorwan de Good morning, good afternoon, good evening, everyone. Chào buổi sáng, chào buổi chiều và chào buổi tối tất cả mọi người. I'm going to share with you Bây giờ Garuda. thầy sẽ tiếp tục chia sẻ với các bạn giáo lý follow by the last week. Sí Điểu Vút Bay. Today I think we are in the page 6. So page 6 in this song of Garuda is the more important is exercise our mind. So, you know, bài Kim Sí Điểu Vút Bay này nói rằng điều quan trọng this level là chúng ta phải is when we're ready to using is actually the mind, you know, our mind. Và khi mà like chúng we ta have ability to control. Tu pháp này chúng ta nhận ra là chúng ta có khả năng điều phục tâm mình. Chúng ta có khả năng làm chủ tâm mình. Helps, you know, become all the negativity is transforming into và nhờ vậy mà wisdom. Tất cả những cái phiền não generally, you với know, chướng sẽ tự nhiên hiện lộ rõ ràng là trí tuệ. Meditate in the practice. Bình thường khi mà chúng ta tu hành thiền định, you know, because you know thì lúc mà chúng ta thiền thì chẳng có ai tới làm chúng ta giận dữ, chẳng có kẻ thù, chẳng có ai làm chúng ta bực nhọc. And then when you meditate, you just mind is be present clearly, nên là not that much. Chúng ta thiền thì tâm chúng ta chẳng có emotions are strongly arising. Nhiều sự đối cảm nào cả, rất là nhẹ nhàng và an thư. Just be that way, it's good, but nếu mà tâm mình như vậy thì dĩ nhiên là tốt. Negative emotion when arising, very hard to take in the path. Nếu mà mình quen, mình chỉ biết tu theo cái lối mà để yên tâm một chỗ vô tịch như vậy, thì khi mà mình trong cái đời sống mà những cái phiền não khởi lên thì mình không đủ sức để dung nhiếp nó vào hành trí tuệ. Mình không đủ sức dung nhiếp nó vào đường tu. When we meditate in the practice, generally we are okay, you know, we are looks like good practitioner. Đó là lý do thì sao phần lớn chúng ta khi mà ngồi thiền á, ngồi trong phòng đóng cửa ngồi thiền lại thì ai cũng giống như là người tu giỏi hết. Nhưng mà bước ra đời cái thì lại bị những cái phiền não, những cái tiêu cực xoay vần mình làm mình đau khổ. Lúc gặp chuyện thì mình chẳng khác gì phàm phu cả. Ability to do this practice, you know. Đó là vì chúng ta không có đủ sức để thực hành this cái mục này. Chúng ta không thực hành được cái việc dung nhiếp các pháp vào đường tu. When this negative arising, then we practitioners are lost. So really, you are meditator, high level practitioner.
xảy đến thì chúng ta mất đi thực hành của mình. Then during the còn nếu chúng ta để là một negative obstacle arising, so that time chúng ta thực hành để then you see who's a practitioner, who's cao not rồi practitioner. Thì nó sẽ khác. Như vậy muốn biết ai So cao ai then thấp you thì can phải see, nhìn lúc mà you có recognize chuyện xảy yourself, ra mới biết I'm được good là ai cao practitioner ai or thấp. not. Và muốn biết mình tôi cao So tôi thấp thì cũng phải before nhìn that phần mình khi mà negative chuyện xảy ra. obstacle arising, you use this method. Nếu mà mỗi khi So then that che really chướng helps khởi, you mỗi khi when những điều tiêu cực negative khởi, mà hãy obstacle dùng cái rising, pháp tu này. that moment you can take that is on the path. Thì ngay cái chỗ đó mình dung nhiếp Because you know chướng ngại what to do, thành you đường know. tu. Mình chuyển chướng ngại thành chỗ tu hành. So you doing this practice exercise, then really helps your negative emotion taking the path and transform to the wisdom. Và nó khiến cho so that's why this practice is very powerful. Và chuyển thành nó khiến cho phiền não được dung nhiếp vào đường đạo và chuyển thành trí tuệ. I mean, in this level stages, then better not ready to use. You know, otherwise you create your emotion. You cannot control yourself. So you have to recognize you really can control yourself or not. That's why when you use this exercise, mind training, it's only yourself, very remote areas, you know, not public place. And that's why all this is called secret level practice. Secret also meaning has many meanings. Secret means secret meaning means, you know, not showing publicly. Only you're doing yourself. That's also called auto level secrets. Inner level secrets is of course, you know, then your quality, your realization, your qualities arising in your inner mind. So secret level is, you know, we knowing our nature is inseparable or the Buddhas. So the different levels of secrets means. That's why this auto level we think about the secret meaning is only we have to exercise ourselves very remote areas. Is you can have like small group together who has same teaching, you know, same page, same opinion, and so you can be called, we call sangha, you know, like few small group can use this together, it's okay. But also good is you do yourself is better. Các bạn cũng có thể thực hành theo nhóm, thực hành theo một cái đạo tràng, nhưng mà tự mình tu thì sẽ tốt hơn. In this followed by, you know, causes of attachment, causes of anger, causes of ignorance, causes of jealousy, causes of pride. Những cái nhân So của this bám five chấp, afflictive emotion causes is transforming to the five wisdom. Nếu mà chúng ta biết cách tu hành thì 5 nhân này sẽ chuyển hóa thành 5 trí tuệ. That, you know, practice meditate exercise here. Nên cái phần cái mục này sẽ giảng về cách để thực hành thiền, dung nhiếp các phiền não và đường tu. Meat and foods, what you find tasty, and want clothes and good things, nice to wear, and wanted to wear of horses and other fun khi chúng ta thèm quần áo và trang phục đẹp, khi chúng ta muốn ngự quý và những tài sản sở hữu khác, desire, attachment. Nói về cái tâm tham, you know, cái tâm our chấp, mind, cái tâm tham luyến. Every moment, actually, this desire is arising all the time. Thực ra mỗi sát na luôn có tham luyến khởi lên cái tâm của mình. The waves all the time is arising. Cũng giống như là một cái đại dương lớn thì những con sóng luôn within our own mind all the time khởi lên. This, you know, tương tự negative nơi tâm của emotions mình, arising all the mỗi time. sát na luôn có phiền não khởi. So usually we don't recognize, we don't aware bình thường that, chúng ta we không don't knowing. nhận ra được điều này, chúng ta không biết được cái điểm này. So now we have to apply our
Nên bây giờ chúng ta mindful phải awareness, áp dụng watching cái giác tỏ tường very closely your để mind, watching, biết cái and then biết rõ see tâm mình. here's want meat and food, like you really want to attach to food. Ở đây mới nói là You really want to eat something good thịt food. và thức ăn thơm ngon. So ở cái chỗ này mình đang bị wanting tham luyến vào thức ăn, arising thức ăn ngon. same time your awareness looking to ngay cái lúc vọng khởi đó mind, thì cái giác mình nó phải biết ngay, biết được cái tâm đang tham luyến. Then the wanting desire mind is you seeing is cái tâm tham luyến đang tham muốn đó no truly exist. Nó được thấy rõ so ràng là your desire, bản your lai vô is là dissolve into không the hề nature thật mind. có. Thì ngay cái chỗ đó là cái tham luyến đó mất dạng vào bản tánh tâm, tan vào bản tánh tâm. You wanted to drink something right away. Thực ra mình có thể dùng cái này trong bất kỳ trường hợp nào. Ví dụ các bạn đang ngồi mà các bạn tự nhiên muốn uống cái thức uống gì đó, ngay cái đó các bạn giác tâm mình, các bạn thấy tâm mình. Hoặc khi các bạn muốn ăn gì đó, các bạn ngay chỗ đó các bạn thấy tâm mình, các bạn nhìn tâm mình. Các bạn muốn đi mua một cái món đồ gì đó, ngay lúc đấy các bạn giác tỏ tường, nhìn rõ tâm mình. Tóm lại là mỗi khi một cái tham luyến khởi lên thì các bạn cần giác ngay chỗ đó là phải nhìn rõ tâm mình. Khi bạn nhìn rõ tâm mình, tức là cái giác đang biết tâm, dissolve into nature ripa. Thì cái tham luyến đó nó tan thành bản tánh của chánh giác, bản tánh của giác. We not saying you don't eat, you don't drink. Ở đây không phải bảo là mình đừng ăn gì hết, đừng uống gì hết. Arising, the moment you apply mindful awareness, mà là khi cái tâm tham luyến, cái vọng tham luyến khởi thì ngay chỗ đó lại có, ngay chỗ đó liền có giác, liền nhìn rõ tâm, thì cái tham luyến tan thành bản giác. Liberating us. If we don't do that exercise, như vậy cái tham luyến nó giải thoát. When emotion arise, you don't recognize. Còn nhưng mà chúng ta không có thường giác, không có thường tỏ tường, thì khi cái tham luyến khởi, chúng ta không biết được. Control us because we are ordinary thì chúng ta bị not become practitioner. Phiền não sai sự. So this teaching is for practitioners, meditators. That's why nên đây là thực hành để cho những người apply all the time mindful những người chân tu, những người chân thiền. Nghĩa là tâm phải thường giác, thường nhìn rõ tâm, thường biết rõ tâm. Thì ngay khi đó những cái phiền não khởi lên, phiền não nó sẽ chuyển thành bản giác. So then next one, allow yourself to become this cái đoạn tiếp theo. I think. And then looking tham luyến khởi, cứ để tham luyến khởi. Is as the và hãy nhìn thẳng vào bản tánh của tham luyến. First, from where does it arise? Để thấy rằng. And then in the present time, where does it differ? And at the end, where does it go? Cái vọng tham luyến này ban đầu nó đến từ đâu? Hiện tại nó đang trụ ở đâu? Và lúc sau cùng nó sẽ đi về đâu? Vọng tham luyến này có desire, attachment arise, có sắc, có hình hay có bất kỳ điều gì không? Ở đây có nghĩa là gì? Tham luyến khởi, cứ để tham luyến khởi. Giáo lý này giáo lý về đại viên mãn. Những vị thiền đại viên mãn không bao giờ ngưng phiền não của mình. Thực ra mình không thể nào mà bỏ cái phiền não được, không thể nào mà chối bỏ cái phiền não được. Nên là đây là gì? Phiền não khởi. Cứ để phiền não khởi. Khi mà phiền não khởi, thì mình ngay lúc phiền não khởi mình giác ngay. Look into yourself. Và mình nhìn rõ được chính mình. Created this desire? Mình nhìn coi attachment. Ai là người tạo ra cái tham luyến này? That desire attachment. Where does it come from? Cái tham luyến này tới từ đâu? Ai tạo ra cái tham luyến này? Desire attachment abide. Và then finally where it is goes, so you can analyze yourself. Và khi cái tham luyến này đang hiện diện thì nó trụ ở đâu? Rồi khi tham luyến này mất nó đi về đâu? Cái chỗ mình tự giác, mình tự biết.
Ví dụ cái tham luyến này có sắc, có hình hay có bất kỳ một tính chất nào không? And then dùng cái này gọi là desire quán chiếu. emotion is dissolved into natural ripa. Khi mình thực hành như vậy thì chính cái phiền não tham luyến đó tan vào bản giác. The desire emotion, vì sao lại vậy? No choice. Vì khi mà mình có giác ấy, that just naturally dissolve into natural ripa. Phiền não không còn một con đường nào khác ngoại trừ tự nhiên tan thành bản giác. You use awareness natural ripa. Desire emotion naturally dissolve into the natural ripa. Nên là khi các bạn có giác thì phiền não tan vào bản giác. That's the, it's attachment dissolving. Ở đây gọi là tham luyến tan biến, bám chấp tan biến. When you look, when you look to the desire, ở đây mới nói rằng khi nhìn rõ mới thấy bản lai không. Primordially emptiness. Chưa từng có chỗ chấp. Graspingless. Unabandoned. Desire is discriminating. Không cần chối bỏ. Tham luyến chính là diệu quan sát trí. Here, maybe you know like a little bit Chokyi method and Mahamudra method. Nên đây là cái phương pháp mà names Mahamudra and Chokyi. Theo cái lối Đại Thủ Ấn very similar, same actually. Mặc dù hai cái tên gọi thì khác nhau, Đại Thủ Ấn và Đại Viên Mãn. Desire emotions arising. So in this case, right now, this method is more for Mahamudra method. Và cái phương pháp thì có khác nhau. Cái phương pháp mình thực hành trong đây thì hơi hướng Đại Thủ Ấn nhiều hơn. Còn nhưng mà then right away, use awareness, looking into nature ripa, dissolve into the nature ripa. Tu thuần Đại Viên Mãn đó. Thì ngay lúc vọng khởi, họ dùng cái giác họ nhận rõ. When you look it means you have to look to the desire attachment. It is primordially empty. So you see desire attachment, it itself is emptiness. Những cái phiền não khởi, những cái tham ái khởi, mình giác mình nhìn cái tham ái để biết rằng cái tham ái đó là bản lai không. Mình nhìn để biết rằng cái tham ái đó bản lai vô, không có chỗ chấp thủ. Desire it attachment naturally is primordially emptiness. It means it's emptiness naturally. Giác này là bản lai không, tức là nó vốn không. Và nó cũng không thể chấp. Fixation, grasping to the attachment, desire. Bởi vì nó không thể chấp thì mình không cần chấp làm gì cả. That naturally dissolve into the natural ripa. Ngay cái chỗ an nhiên đương nhiên thì abandon desire is discriminating wisdom. Nên you don't have to destroy desire attachment. Mà tham luyến hiện rõ là diệu quan sát trí. You don't have to nghĩa là ở đây mình không cần phải đối trị cái phiền não. Remove mình không cần phải tìm một cái pháp tu để loại cái phiền não ra khỏi mình. You seeing desire, negative emotion, it itself is not truly exist, emptiness. Thì đây mình sẽ naturally it is dissolved. Mình chỉ cần nhận rõ rằng phiền não này là bản lai không. So thì ngay lúc đó phiền não tan vào bản giác. Đây gọi là phiền não tự giải thoát. Chúng ta không cần phải solution, lo nghĩ về cái việc tìm một cái giải pháp để giải thoát nó. Vì khi mà chúng ta mong muốn tìm một cái giải pháp để bỏ cái phiền não của mình đi, thì chúng ta cũng đang bỏ đi một phần trí tuệ của mình. Tại vì sao phiền não vốn trí tuệ? This Dharma practice is due to individual levels. Ở đây mình nói rằng có rất là nhiều tầng tu hành tùy vào căn cơ của mỗi hành giả. Kind of contradict each other, because basic và đôi level khi có những cái cấp mà mình cảm thấy nó trái ngược nhau nữa. Intergeneration stage. Ví dụ như trong we all using trong Đại Thừa, to the emotions. Đều dùng cách đối trị để so in this case, đều dùng cái phương pháp để đối trị phiền não. Nhưng mà ở đây chúng ta không dùng đối trị, chúng ta không dùng cái tâm in this state, right now what we sharing is kiến văn giác tri đó, chúng ta không dùng cái tâm của tri thức. Và chúng ta that's why when you look means like biết not rõ talking about cái your eye look to your your negative emotions, your mind for awareness. Ở đây không phải là dùng công pháp của mình để nhìn phiền não, mà là khi cái giác thường định của mình
nhìn rõ phiền não, nhận rõ phiền não, thấy rõ phiền não, thì ngay cái chỗ đó phiền não tự giải thoát. Nên cái thực hành này is in the state of meditation. Không phải là một cái thực hành hậu thiền, tức là không phải một cái thực hành lúc mà mình rời định, mà nó là cái thực hành, cái pháp được thực hành lúc mình trong định, lúc mình thường định. Khi mà cái tâm mình tỏ thường biết đó, nhận thẳng phiền não thì phiền não tự nó giải thoát vào bản thân của chính nó. Không cần phải tìm một cái phương pháp đối trị với cái phiền não cả. Khi đó mới thấy rõ rằng phiền não là nhân trí tuệ. So that's why abandon desire, it is a discriminating wisdom. Ở đây mới nói rằng là không cần chối bỏ tham luyến là diệu quan sát trí. Tức là ở đây là diệu quan sát trí hiển lộ. So that discriminating wisdom is become called Buddha Amitabha. Cái diệu quan sát trí này lúc đó là hiện thân của Phật A Di Đà. Discriminating wisdom. Hóa thân, cái là cái thân tướng của Phật A Di Đà. You have thức của Phật A Di Đà chính là diệu quan sát trí. Negative emotion, desire dissolve into nature require one time. Ở đây có nghĩa là gì? Moment you are Buddha Amitabha. Ví dụ như ở đây có nghĩa là lấy tham luyến làm ví dụ. Cứ một lần tham luyến tự giải thoát thì một lần mình là Phật A Di Đà. Percentage. First like 1%, nên mình phải thực hành cái này theo cái kiểu là tỷ lệ phần trăm. Maybe you know one day, right? 1%. Then maybe 1% phiền não được giải thoát, 10%. Hoặc là một ngày mình tỏ tường. So that kind of, mình tăng dần dần lên là 10% phiền não được giải thoát. Có nghĩa mình phải thực hành tuần thuộc để cái sức giác định của mình dissolve into the nature river. Càng ngày càng tỏ tường, có khả năng giải thoát hết tất cả các phiền não vào bản tánh vốn sẵn của nó. Could be we have become practitioner. Rồi như if vậy, you have ability to trở thành những cái 10%, trở thành những hành this giả negative emotion dissolve into the nature river. Then we nếu are mà cái sức giải thoát mình được 10% thì đã coi như là hành giả giỏi rồi, coi như là hành giả tốt rồi. Then allow yourself to become deluded as you do in sleep. Khi ngủ mình mê mờ, hãy cứ để mê mờ. And then looking straight at what it is us. Hôn trầm và mê mờ, vân vân. Hãy nhìn thẳng vào nó, quán chiếu xem. So then when ignorance arising, you know, you wanted to đây có nghĩa là khi and you wanted to khi cái phiền não vô minh this khởi, kind of, you know, dullness, sinking, mind is sinking. Thấy, tâm nó chìm xuống, nó bị don't want to do any other, you know, spiritual things. Không muốn làm điều gì cả. That kind of dullness, mình không muốn tu hành. Ignorance arising, right away looking into yourself. Cái vọng vô minh khởi, cũng như khi mình buồn ngủ đó, thì đôi khi cái vọng vô minh nó khởi. Who is get dullness? Thì so cái chỗ đó mình hãy quán xem yourself. Ai đang buồn ngủ, right? Ai đang so you see yourself is not exist. Same time you see như cái chỗ thấy rằng chưa từng có mình, chưa từng có người hôn trầm, chưa từng có người you know, buồn ngủ. Thì khi đó mới nhận ra rõ ràng tiếp rằng là tất cả những cái buồn ngủ, hôn trầm, obstacle to the spiritual path, và những cái gọi là chướng ngại đường tu đều tự nhiên tan vào bản giác. This is the you know, ignorance is the hardest one to cái vô minh này là cái mà khó nhất để mà anger is the strong non-virtuous deeds, but easy to recognize. Sân hận là cái dễ nhất, nhưng mà desire, cái dễ biết nhất, dễ nhận nhất. You can recognize, you know, tham luyến thì practice meditate. Nếu mà mình long as you have awareness, but this one, nếu mà mình thường giác thì mình vẫn nhận được. Really hard to nhưng mà cái vô minh này khác, cái mà lờ đờ ở cái này khó hơn. You know? Tại vì ngay cái lúc lờ đờ ở tâm mình nó rất là chìm, nó không có đủ cái sự sáng suốt. The main point is when this ignorance is arising, that time also looking to yourself. Nên khi mà and then also vô minh khởi, analytical use look to the this ignorance dissolve into the natural river. Thì ngay cái chỗ đó vô minh nó sẽ tan vào bản giác. This agent delusion, first from where does it arise? And then in the present time, where does it develop? And at the end, where does it go?
Does it have a color, shape, and cái so người vô minh này trước đến từ đâu, hiện tiền đang trụ ở đâu, sau cùng đi về đâu, có hình sắc và cách tính chất hay không. Ignorance is như vậy các bạn sẽ thấy được rằng là cái vô minh của mình là bản lai không, hoàn toàn không thể chấp. Chẳng cần đối trị mà vô minh hiện rõ là pháp giới viên cảnh trí. Delusion is a dharma dharma wisdom. So dharma dharma wisdom is arising. Pháp giới viên cảnh, pháp giới thể đến trí. Then that is như vậy đây là cái chỗ hiển lộ của pháp giới thể đến trí, hay cũng gọi là đại nhật Như Lai. I think Buddha Verochana, so called Verochana. Dharma dharma wisdom is arising. Là trí tuệ của pháp giới. This dharma dharma wisdom is actually, you know, all this wisdom is dissolved to the dharma dharma wisdom, become one wisdom. All this afflictive emotion is become one, is called ignorance. Tất cả trí tuệ đều tan về pháp giới thể đến trí, cũng giống như là tất cả phiền não đều quy về vô minh vậy. All the wisdom root cũng tương tự, gốc của tất cả các món trí tuệ của chư Phật là cái pháp giới thể đến trí. Nên là cái pháp giới thể đến trí này là đối trị của vô minh. We cannot say antidote, so in this case, thực ra khi dùng cái từ đối trị thì nó không đúng trong cái bối cảnh giáo lý này. Ignorance transform through the dharma dharma wisdom. Đây mình nói là không phải là pháp giới thể đến trí đối trị vô minh, mà là vô minh chuyển thành pháp giới thể đến trí. We have to dissolve our pride, I think. Rồi tiếp theo là bring to mind, giải thoát cái ngã mạn của mình. The extent of your hãy nghĩ đến thực chi tiết. So we look to our qualities. Hãy nghĩ đến thực chi tiết những cái phẩm tính, những cái phẩm hạnh của mình. Family, lane, hãy nghĩ về cái sự cao quý dòng tộc của mình, nghĩ về cái thân tốt của mình, nghĩ về cái giọng nói hay của mình. Hãy nghĩ rằng mình có khả năng văn tư tu, mình có khả năng đọc, có khả năng sáng tác, mình có kiến thức rộng, mình có khả năng thực hành các nghi lễ cho người dân, cho thôn làng, and so on. So we have to create, I mean, we have to look to also our quality, you know, and we create. Mình cần ở đây cái chỗ này mình nghĩ về những cái phẩm hạnh của mình, cái phẩm tính của mình, so để cái ngã mạn nó khởi lên. You know, just all this is each section. When these emotions arising, cái đoạn này khi mà cái phiền não khởi lên, thì ngay cái đó mình phải biết này. Sometimes you create these emotions. You know, đôi khi mình we have to create like this pride ourselves. Nhưng mà đôi khi để cho thuận đường tu đó, thì mình cố tình chú ý để cái phiền não khởi lên, mình cố tình tạo ra cái phiền não để mình lấy cái đó làm chỗ tu hành. Dù mình nghĩ là đất nước của mình là đất nước ngon lành, thân của mình là thân xinh đẹp, mình là người giỏi này, mình có nhiều tài năng. Nhìn về những cái mà mình cảm giác mình có mà mấy người xung quanh không có, để cho cái ngã mạn nó khởi lên một xíu. You have to recognize, but sometimes you create yourself that. Thì dĩ nhiên trong đời sống mỗi khi cái ngã mạn tự nhiên khởi, mình phải giác ngay. Nhưng mà ở đây đang nói là cái việc là để thuận tiện đường tu thì mình cố tình tạo nó ra. All the time. You create your pride, you have to take care that your pride, you know, you create. Nhưng mà ở đây không phải là cố tình tạo ra cái ngã mạn rồi xong để cái ngã mạn đó y nguyên, không phải như vậy. Mà để cái ngoại mạn không phải là để cái ngã mạn nó còn nguyên si, mà là tạo ra để giải thoát. Nên khi mà cái ngã mạn khởi, hãy nhìn xem là cái người ngã mạn này trước đến từ đâu, giờ trụ ở đâu, và sau cùng đi về đâu, có hình sắc hay gì không. Thì cũng tương tự như mình quán cái tham luyến và vô minh lúc này. Allow yourself to have the pride of thinking. Nên giáo lý ở đây nói rằng là allow the arrive pride yourself. Hãy để cho ngã mạn khởi hãy để cho ngã mạn được khởi
với and suy nghĩ then rằng looking straight at what it is asked. So với người khác thì tôi non làm hơn một xíu. Rồi ngay lúc đó nhìn thẳng vào cái ngã mạn, nhận rõ cái ngã mạn. From where does it cái nhân ngã mạn này, cái người ngã mạn này, where does it deliver? Lúc đầu and đến từ đâu? Where does it go? Ngay đây đang trụ ở đâu? Và sau cùng đi về đâu? Shape and so on. You use this analytical, có hình sắc và tính chất you không? Recognize your pride. Ý chính của cái việc dùng các phương pháp quán chiếu này là gì? Looking to trước hết, mình nhận rõ được cái sân hận, mình nhận rõ được cái ngã mạn, mình biết rõ mình đang ngã mạn. So rồi then mình you nhìn see rõ ngã mạn. yourself is not exist. Your pride also not exist. Mới thấy rằng là it is cái người ngã mạn, tức là mình đấy, vốn không có, thì tự nhiên cái ngã mạn cũng không có. So that means và ngã mạn này là bản lai không, thì ngay cái chỗ đó ngã mạn tan vào bản giác. To the wisdom. Vì não chuyển hóa thành trí tuệ. So here in this teaching you have to. Nên trong cái giáo lý này, think about the truth. Trong cái thực hành này mình phải nghĩ về cái chỗ. I mean the two practice we have to do. Nghĩ về cái chỗ chân chánh tu hành. Pride arise, we have to recognize. Mỗi khi cái ngã mạn khởi, mình phải giác ngay. We have to transform our pride. Mình phải biết ngay. Another is when you meditate, you create yourself a pride. Cái trường hợp thứ hai là khi mình thiền, mình cố tình khởi cái tâm ngã mạn lên để làm gì? Để giải thoát nó thành bản giác. When pride arises, you have ability to recognize. If we don't use that method, mình tu cho quen thuộc rồi thì sau này khi mà ngã mạn nó khởi lên, transform. Mình sẽ có thể we don't recognize, giải thoát nó. Pride. Còn như chúng ta không có cái sự thuần thục đó, thì sau này khi ngã mạn khởi, chúng ta không giác được, chúng ta không biết được. Not that strong, thì chúng ta bị nó sai sự. Negative, thực ra cái ngã mạn này nó rất là khó thấy. Nó không phải là một cái cảm xúc mạnh như cái cảm xúc khác, nhưng mà nó rất là khó thấy. Khó giải thoát. Tại sao khó giải thoát? Tại vì khó thấy. Tại sao lại khó thấy? So this kind of mind, tại vì cái suy nghĩ rằng so với người khác thì tôi xịn hơn một xíu, tôi tốt hơn một xíu. We didn't recognize cái suy nghĩ này nó thường hay khởi trong tâm mình suốt. So yeah, they don't have I have. Chúng ta không nhận ra được. Bởi vì khi mà mình nhìn cái gì đó có vẻ tốt mà người ta không có, mình có là mình dễ bị ngã mạn ngay. Còn là người ta không làm được cái gì mà mình làm được là ngã mạn ngay. Hoặc là mình có được cái tài sản gì mà người ta không có, mình cũng ngã mạn ngay. You know, it's not really strong, no virtue negative, but it's this also harder to recognize and liberate. Cái này, so that's why anger is strong, no virtue is easy to liberate. They say easy, but it's also depend on the individual because it's easy to recognize. Thì cái sân hận là cái dễ cái nhận ra và giải thoát nhất. This aging pride first from where does it nói sân hận là dễ nhất, cũng tùy vào căn cơ mỗi người cái đâu là. Okay, and the end, where does it go, have a color and shape and so on. Then when you look, khi mà cái ngã mạn khởi thì mình quán chiếu nó, xem đến từ đâu, trụ ở đâu, đi về đâu, có hình sắc và màu sắc gì không. Same is like attachment, anger, other emotions. Thì cũng y như các phiền não trước. Ngay đây mình nhận rõ rằng ngã mạn bản lai không, vốn chẳng thể chấp thủ, chẳng cần đối trị, mà ngã mạn hiện rõ là bình đẳng tính trí. Allow the jealousy of being conscious that others are higher than your true arise. Tiếp theo là hãy để cho cái tâm đố kỵ lo nghĩ về việc người khác tốt hơn mình khởi lên bằng cách quán chiếu về những cái phẩm chất tốt của người khác. Đây là mình nên ngược lại với cái ngã mạn lúc này. Cái ngã mạn và đố kỵ thì hai cách quán ngược nhau. Ngã mạn thì mình quán là mình ngon hơn người ta, những cái tâm ngã mạn khởi lên. Còn đố kỵ là mình quán là những cái người ta có mà mình không có, những cái người ta giỏi hơn mình. Để cố tình cho cái tâm đố kỵ này khởi lên. Through bring to mind in detail all the good qualities of others. So when we meditate, you know, khi mà mình đang thiền, mình hãy nghĩ về những cái điều mà người ta có mà mình không có. Like someone, right? Đặc biệt là mình nghĩ về cái người mà mình không thích đó, cái người mà mình không ưa đó, và mình nghĩ về việc những người đó có cái, người đó có những cái mà mình không có. Là cái đố kỵ rất là dễ khởi lên. All this worldly many things better than you.
Như là cái người mà có gốc gác good things gia tộc happening for that person, cao hơn and mình, then tốt you hơn create mình. jealousy yourself first. Ngay đó là mình cố tình mình tạo ra cái đố kỵ để mình tu hành. So jealousy, okay, so then arise to bring in mind detail all the good qualities of others. Nên đây là nghĩ về tất cả những cái phẩm tính của những cái phẩm hạnh của người khác một cách chi tiết. Nghĩ về những người mà có gia đình gốc gác lớn hơn mình. Nghĩ về những người mà có nhiều phẩm hạnh và có nhiều đệ tử. Nghĩ về những người có tri thức lớn, những người có thể tụng lớn, những người có thể tụng du dương, những người hiểu pháp, những người biết những câu chuyện trần gian và vân vân. Yogis is sharing to the meditator practitioners. So that's why all this talk about the dharma qualities, right? And ordinary people, jealousy is arising from the worldly things. Ở đây là cái quán cho người tu á, mình thấy nó chủ yếu là về cái việc mà tụng kinh hay là có khả năng học kinh giỏi. Còn những cái người đời thì đố kỵ nó khởi theo cách khác, thì mình quán theo cái cách là người đời. Đây là cái cách cho người tu, cho người trong tu viện. Nên đố kỵ nó phụ thuộc vào mỗi người. The job or individual's situation is different. Because công việc và vị trí của mình mà đố kỵ khởi theo mỗi cách khác nhau. It's the lay people not jealousy object. Đố kỵ của những người trong chùa khác đố kỵ với những người ngoài đời. Jealousy object, okay? Giờ những người trong chùa họ đố kỵ nhau chuyện khác, và những người ngoài đời họ đố kỵ nhau chuyện khác. Each other. Individually, of course, have different jealousy object. We don't recognize, that which one is your jealousy object. Thật ra thì từng mỗi một người đã có những cái đối tượng đố kỵ khác nhau rồi. Jealousy object, right? Someone's jealousy object is someone's loved ones. So someone's is someone's ví dụ như spiritual một người or guru thì or có thể bị người khác đố kỵ, nhưng mà lại được người nọ yêu mến. So the jealousy object is bổn sư tôn quý của người này có thể là kẻ gây đố kỵ cho người khác. In this one is just người gây đố kỵ cho kẻ khác. For that time in the monasteries, the followers he shared this, but it's due to individual level, right? Ở đây giáo lý này là dạy cho những người trong tu viện. Different những người object is the jealousy object. Ẩn tu. We don't know which one is our own jealousy. Thì cái you know yourself, but other people don't know who's your jealousy. Đây chỉ là cái ví dụ thôi. Còn những các bạn mà hay đố kỵ hay chuyện gì thì các bạn nghĩ về những cái vấn đề đó của mình. Mỗi người tự biết. We have to use this method. Và khi cái đố kỵ khởi lên rồi phải làm gì? Áp dụng cái pháp tu này. So worldly story and so on. Then looking straight. Then we have to looking straight at what it is asked. Ngay cái lúc đố kỵ khởi. This aging jealousy. Mình phải nhìn thẳng vào chính mình. So where did it arise? Quán xem rằng cái người đố kỵ này ban đầu đến từ đâu và hiện tại trụ ở đâu. Rồi cuối cùng đi về đâu. So you use có màu sắc và hình thái hay không? Investigating. Then when you look, it is primordial empty, để mình nhận ra rằng cái đố kỵ này là bản lai không. Jealousy is emptiness. Chẳng từng có chỗ để bám chấp. Is emptiness. Jealousy didn't have đố kỵ tự nó là không. Đố kỵ không có nguồn cội, không có gốc rễ. So it is rootless, groundless. It is emptiness. Đố kỵ là không nguồn, không cội, tánh không. Jealousy is or accomplishing wisdom. Jealousy is pure. Nên ở đây mới nói tiếp rằng không cần đối trị, mà đố kỵ hiện rõ là thành sở tác trí. So that then this is associated with the North Buddha is called jealousy purified. Nên người thực hành như vậy thì đố kỵ được tịnh hóa. Amonga Rina Sambhav, Amonga Siddhi, I think. Amonga Siddhi Buddha. So the called completion wisdom. If you realize it like that,
affliction is Khi mình wisdom. nhận đố kỵ được như vậy thì đố kỵ là thành sở tác trí. Emotion is become wisdom. That is, you know, we exercise, we doing maintaining ourselves. So Đây là chúng good ta phải time thường giác thường định. arise, you recognize and Ví dụ trong đời create sống more của jealousy. mình, khi mà cái đố And kỵ then khởi, use thì this technique. mình biết rồi You mình know, cố tình cho cái đố kỵ nó tăng thêm nữa. into your natural ngay cái chỗ đó là mình giải thoát nó. You does Sau đó that mình giải thoát practice, nó. Mình then thực hành và áp dụng cái pháp tu này. remove rudely. And Thì lúc đó là even you want to arise, cái jealousy gốc never của arise. đố kỵ nó bị bấn rễ, và sau đó là cho dù có muốn khởi đố kỵ cũng không khởi được nữa. Reach the goal. Thì ngay cái đó gọi là đến được bờ bên kia. Then even jealousy arising, you right away recognize jealousy cannot create negative anything. Jealousy đố kỵ cannot khởi mà control. mình When giác jealousy ngay á, arises, you right away transform to the wisdom. So thì cái đố become kỵ đó jealousy là is positive, not negative. hiển lộ thành trí tuệ. Như vậy Because cái đố that kỵ đó moment, thực then ra that nó là tích time cực, we need đâu còn là tiêu jealousy. cực nữa. When jealousy arises, you using, you know, Tại vì this sao? wisdom awareness. Tại vì khi đố kỵ khởi, mình nhờ đố kỵ mà mình chuyển hóa nó thành sở tác trí. So on the other hand, casting aside the realization of affliction, Mặt khác, then seeking emptiness and wisdom from there is just thay vì tỏ rõ ngay chỗ đố, right? mặt khác, thay vì tỏ rõ ngay nơi phiền não, lại đi tìm kiếm trí tuệ tánh không. Ludicrous. Thì thật là nực cười. I know these words, but when I read it, then spelling I don't know. That's why I get misunderstood. Nghĩa là ở mặt khác, okay. Không ở ngay nơi tỏ rõ phiền não mà lại muốn tìm trí tuệ tánh không. Thật là nực cười thay. We purify all these afflictive Điểm này có nghĩa là gì? Nghĩa là khi chúng ta thanh tịnh phiền não của mình, ludicrous means like just, you know, wanting something is đó là trí tuệ. Còn nhưng mà ngay cái chỗ phiền não khởi, mình không an nhiên ngay cái chỗ nhận rõ nó mà mình muốn tìm trí tuệ tánh không, thì là mình có cái tâm không cầu. Then wisdom is naturally arising there. Còn nhưng mà ngay cái chỗ phiền não khởi, ngay đó mình tỏ rõ phiền não, thì lúc đó phiền não là trí tuệ. The main point is khi đó you trí want tuệ to tự nhiên fire, hiển lộ. and còn ngay cái chỗ phiền não mà không an nhiên tỏ rõ ngay đó, lại đi tìm trí tuệ tánh không, thì nực cười. Cũng như là không có củi mà muốn đốt lên lửa. Firewood is create fire. Tại vì cái củi, you know, this emotion nhờ có củi, cái củi mà để đốt đấy, thì mới có thể đốt thành lửa. Cũng tương tự ngay nơi cái phiền não được tỏ rõ mà trí tuệ mới hiện tiền. I mean, the wisdom already burned all the emotions. Then still you wanting wisdom, then this is just ridiculous. Trí tuệ ở ngay nơi phiền não rồi. Đến lúc phiền não khởi không nhận ngay nơi đó, không an nhiên được tỏ tường nơi đó mà lại đi tìm trí tuệ nơi khác thì quá là nực cười. Nên Tổ mới nói là ta thấy thương cho những người tìm kiếm trí tuệ theo cách như vậy. Tìm mãi mà chẳng thấy. You already burned, fire burned already, but still you looking to want to burn, so then that is cũng giống như là củi đã có rồi nhưng mà lại đi tìm củi ở nơi khác thì làm sao mà lửa cháy lên được. Emotion, wisdom is the main point is ở đây điểm chính là gì? For the transforming emotions. Chính là we already transform emotions, then we don't need to look to wisdom again. Ngay cái chỗ chuyển hóa phiền não thì chẳng còn trí tuệ nào khác để tìm nữa. Chẳng còn trí tuệ nào khác có thể tìm nữa. Make fire. So now you wanted to make fire, is nothing to burn there. Tại vì khi phiền não được chuyển hóa thì như là củi đã đốt thành lửa rồi, là ngon làm xong xuôi hết rồi. So đâu còn có thể tạo thêm lửa mới được. After đâu còn ngọn knowing lửa nào khác để tạo ra the nữa. five poisons are empty. The five poisons chân lý là như thế này. The five poisons. Sau khi nhận rõ ngũ độc
Bản lai không. Removing the need for the analysis explained in this introduction of birth place, dwelling place, destinations, and the color and the shape. Khi này thì không cần phải quán chiếu như trước về nơi sinh, nơi trụ, nơi về cũng như hình sắc của phiền não nữa. Then you know you use all this activity, practice, exercise your mind. You get this training in your mind. Các bạn thực hành. Then you are meditate. Then you don't have to use cái sự sở chấn trong tâm mình rồi đó. Method often and often. Thì trong các bạn khi các bạn vào định rồi, lần tiếp theo khi phiền não khởi, các bạn không cần phải quán chiếu như trước nữa. You know when we meditate practices, then you think I have to use this method all the time. Thì chúng ta hay nghĩ that also misunderstand. Mỗi lần phiền não khởi là tôi đều phải quán chiếu hết, không phải như vậy. This you know helps you exercise this, use mind training, right? Use this method. Khi mà bạn thường định thường giác, you get this training after all this emotion thoughts, và các bạn đã nhận rõ rằng tất cả những cái phiền não nào khởi, bạn cũng đều tỏ rõ nó, bạn cũng đều biết rõ nó. You don't have to use this exercise. Để nó tự nhiên tăng vào bản giác. Khi mà được vậy rồi thì không cần lúc nào cũng phải quán chiếu nữa. We don't recognize. Tại sao bây giờ chúng ta cần phải quán chiếu? Tại vì chúng ta không nhận được phiền não ngay lúc nó khởi. Chúng ta không tỏ rõ được phiền não ngay lúc nó khởi thì cái phiền não này nó sai sử chúng ta, trói buộc chúng ta. We have to use this method. Đó là lý do mà chúng ta cần phải có cái sự quán chiếu đầu tiên. Trước hết chúng ta phải có sự quán chiếu. Chúng ta phải thực hành thường tỉnh giác, thường sáng suốt. Then you don't have to apply always this one. So you just đã có định rồi đó thì không cần phải thực hành quán chiếu như vậy nữa. Dissolve emotion to the natural. Ngay chỗ phiền não hiện thì mình giác tỏ rõ. So that's the main giác tỏ rõ ngay rồi thì phiền não nó tăng thành bản giác. Không còn chuyện gì khác để làm. The five poisons already having been understood. Nên giáo lý mới nói rằng là 5 độc đã được hiểu rõ ràng là bản lai không. Sit yourself ngay hiện tiền, not follow when 5 độc sáng tỏ tường, letting them relax in their own place in the state of mind. Đừng chạy theo 5 độc, mà hãy để 5 độc that they will an nhiên như nhiên oneness of themselves. Ngay nơi chính chúng. So you know you recognize you trong don't bản follow. Tâm chân thực. Khi mà mình biết 5 độc, mình đừng chạy theo. Chạy theo là lập tức bị phiền não sai sử liền. Right. So nhưng mà mình cũng không đối trị. Đây gọi là không lấy không bỏ. So then mà ngay cái chỗ phiền não khởi á, mình không làm gì cả. Thì cái chỗ mà an nhiên của cái phiền não khởi đó thì nó được giải thoát, tự nhiên giải thoát. Thì phiền não không còn một cái cách nào để mà sai sử được mình cho mình biết thực hành như vậy. So that's why you know in this practice level is a little bit too, I think, depth for us. Cái cấp này thì cái cấp độ của nó là hơi thâm so với chúng ta. That's why cái thực hành này ở cái cấp cao đối với chúng ta. The basic level we have to use về cái cấp mindful consciousness meditation. Sơ tu đó thì chúng ta phải thường mindful consciousness meditation luôn really sáng helps suốt. Your mind is tâm của chúng ta phải luôn sáng suốt, tâm thức chúng ta phải luôn sáng suốt. So mindful thì nó sẽ khiến tâm mình được lắng trong. I mean the mindful consciousness meditation. Đây gọi là cái thiền của tâm thức. Levels. Cái thiền của tâm thức này có 2 cấp độ. Basic one first. You chúng know basic one. Áp dụng cái căn bản trước, cái sơ tu use trước. Our breath. Cái sơ tu trước hết là gì? Là quán hơi thở, là quán niệm hơi thở. You can see your mind. You can watch your hơi thở mà có thể breath is thấy our tâm mình. support. So when you inhale, hơi thở là sợ là của chúng ta. Resting with your breath, your awareness, khi mà mình hít thở thì mình an nhiên cùng với hơi thở. Cái biết của mình, your biết hơi mind thở. resting with the breath, your mindful awareness, watch your mind. Cái giác của mình. So ngay khi đó là tâm đang biết hơi thở mà giác đang biết tâm. You watch that. Khi mà tâm meditate biết this tất mindful, cả những cái biên tế của hơi thở đó. This mindful consciousness meditation, their mind become settled down.
some reasons you don't have to do anything, just watch. Vì một lý do nào đó Really lạ lắm, funny. mình không cần Mind's phải no choice. Some nói rất reasons là like just mình không naturally cần phải làm calm gì down. cả, mình chỉ đơn giản You know, quán chiếu thôi, quán chiếu thôi thì tâm nó tự you nhiên don't have lắng to do trong. anything. You know, Mình không just cần phải cố relax gắng lắng yourself, tâm. right? Mình chỉ đơn giản là And an nhiên be buông with thư the breath. Focus with the breath. và Watch your nhận biết hơi thở. consciousness. When you're watching, kind of is like mind is cũng đồng thời là biết rõ cái tâm thức của mình. It's naturally calm down, relax. Khi mà mình làm được như vậy thì gọi là tâm tự quán tâm, và cũng tự nhiên tâm mình nó lắng xuống, nó lắng trong. Then you khi know, mà mình thực hành như vậy, and awareness, you can watch all these emotions. thì mình mới có cái giác tỏ tường. Khi mà tâm mình lặng trong rồi thì nó mới sáng suốt để có thể nhận rõ phiền não. It's go directly into this state. It's really còn hard. Lúc đầu not không có thiền chánh niệm á, mà nhảy thẳng vào cái cấp độ này thì rất là khó. Day you try maybe 10 minutes. Đây cũng là lý do mà mỗi ngày chúng ta phải cố gắng. Ví dụ như là 10 phút để quán chiếu hơi thở. You don't have to do anything. Just watch, relax, and then mind is calm down, peaceful and relax. Quán chiếu hơi thở mỗi ngày thì tự nhiên tâm mình nó buông thư, nó an nhiên, lắng trong. You don't have to focus with the breath. Let go, focus with the breath. Let go, watching your consciousness. Then be into nature state. Rồi khi mà quán cái tâm mình nó đã lắng trong rồi thì mình không cần nhìn hơi thở, mình cũng không cần nhìn cái tâm thức nữa, mà cái tâm tự nhiên giác tỏ tường. Ngay cái chỗ tự nhiên giác tỏ tường, bất kỳ phiền não khởi thì phiền não cũng tự nhiên tan vào bản giác. The next verse is, this has been both introduction and training. So this one, I mean, in Song of Realization, tiếp theo là very profound. Đây là khai thị, you know, đây là tu hành. Other many teaching didn't have this included. Cái phần together. này rất là thẳm thâm. So far he shared những many cái giáo lý khác thì cái khai thị và cái thực tu nó không có đi cùng nhau. Đây là một giáo lý rất là thâm sâu. Use this emotion is tại vì chúng ta to the wisdom. Biết được cách để chuyển hóa phiền não thành trí tuệ. This has been both introduction and training together. Đây mới nói là đây là khai thị và thực and tu. Also mind training. Tức là khai thị về bản tánh của tâm và cái thực tu để điều ngự tâm, điều phục tâm, làm chủ tâm. So if training has been done beforehand, then when the five poisons affliction does shine forth, điểm này có the nghĩa là gì? force of having already understood khi mà trước đó đã thực hành thuần thục will cause both emptiness and wisdom to shine forth simultaneously. Phiền não sẽ sáng rạng rỡ. Do bởi lực của trí tuệ biết rõ ràng những when emotion mê lầm negative arise same time wisdom is arising together. Trí tuệ và tánh không sẽ sáng cùng lúc. So ở đây có nghĩa là gì? Ngay cái chỗ phiền não khởi thì trí tuệ cũng sáng. In this level phải tu làm sao để mà chúng ta the force have shine already khiến cho cái phiền understood não này hiện lộ rõ là cause trí both tuệ. emptiness, wisdom shine both simultaneously. Nên để mới nói là khiến cho trí tuệ và tánh không sáng rực rỡ cùng lúc. Dissolving into the nature kind of simultaneously. So cái firewood is put in the fire. So các bạn, you know, you put in the firewood is fire burning and firewood same time fire is arising. Thì ngay lúc đó liền có lửa. Firewood is burning same time fire is arising. So thoughts emotion is dissolving same time ngay cái lúc wisdom is arising. Phiền não trí tuệ tan vào with bản giác thì ngay lúc đó cũng là trí tuệ hiện tiền, ngay lúc đó cũng là trí tuệ sáng rực rỡ. A process of shining forth and being liberated kết quả tu hành như vậy mà phiền não same time, you know, firewood burning sẽ fire sáng is rõ arising same time. và giải thoát ngay Emotion, cùng một lúc, you know, the cũng như là wisdom is arising together.
củi nó chuyển thành lửa thì nó cũng lập tức sáng rực rỡ của lửa. What has been said in the life stories of the forefather gurus. Hiểu được điểm này thì mới hiểu được những câu nói trong cuộc đời của các chư vị liệt tổ ngày xưa. Câu nói ấy là càng nhiều vọng tưởng thì càng nhiều cơ hội cho pháp thân rạng rỡ. With what has been said in the life story of the father gurus, hiểu được điểm này thì mới hiểu được cái câu chuyện về cuộc đời của các đạo sư ngày xưa. We look through all these gurus, stories. They use this method. Chư vị liệt tổ. So then that's the reason this all the realizers come from. Đó cũng là cái nguồn gốc của chứng ngộ của chư vị. They share for us, these gurus. Và các vị ấy dạy cho chúng ta the negative emotion transforming, and then they realize, so they're sharing for us these teachings. Các vị đã giác so ngộ we và see bây giờ all các these vị dạy pháp cho chúng ta. realizers gurus. All the teaching has this, this teaching is the sharing for us. So then they're also sharing this, like, who has more emotion, who has more thought, they has more wisdom. So chúng ta thấy rằng người nào càng nhiều niệm, càng nhiều tưởng, càng nhiều tình thì càng có nhiều cơ để nhận ra pháp thân. Thoughts, emotions, causes of wisdom. Như vậy, ở cái cấp độ tu này thì mình thấy rằng tưởng và tình không phải là tiêu cực, mà tưởng và tình chính là cái chỗ để nhận ra trí tuệ. Nên lúc trước thầy có nói rằng là người nào càng nhiều tưởng, càng nhiều tình thì càng chứng ngộ nhanh hơn. Còn người nào mà tâm cứ lờ đờ uể oải thì nó sẽ chứng ngộ chậm hơn. Vì cái người này nhân vô minh dày quá. But generally look to that, not really bad. You just like to sleep and draw. You don't want to do any spiritual positive things. Những người mà không muốn tu hành, không muốn làm thiện hành, chỉ muốn đi ngủ. Connection to spiritual. You don't những người mà không có duyên với tu hành. Buddha Dharma. You don't see any negativity in samsara. Những người không thấy được những cái làm mê của luân hồi. You like, and does things like negativity. Sống tầm thường, sống phàm phu. You don't have any feelings like killing animals, bugs, right? Just same is like cut the tree, chop the tree, similar, that kind of feelings. That kind of person is very hard to liberate. Thì những cái người mà cái kiểu tâm như vậy rất là khó để được giải thoát. Right? And crazy mind. Còn những người mà có tâm lanh lợi, hoặc là những người mà có tâm điên đấy, người mà vọng tưởng nhiều, phiền não nhiều, lúc nào cũng bừng ấy. Những người mà tâm như con khỉ suốt ngày nhảy nhót đó. Những người nào mà dễ sân, dễ hận, dễ sân, dễ tham đấy, thì những người đó rất là dễ được giải thoát. If without this instruction, then they also create more strong negative. Nhưng mà dĩ nhiên là khi mà họ có pháp tu, họ biết cách ứng dụng pháp tu, họ biết cách dùng pháp tu để thực sự chuyển hóa cái phiền não của mình. Còn khi mà không thì so với cái người mà vô minh kia thì họ tạo nghiệp nhiều hơn, rồi họ đòi nhanh hơn. Còn như họ biết tu, họ thực tu thì họ giác ngộ rất là nhanh, họ có thể chứng rất là nhanh. Nên đây mới nói là càng nhiều vọng tưởng thì càng nhiều cơ để chứng pháp thân. For the beginner, when afflicted the mind, cuối cùng Ngài tóm lược lại là với người sơ tu, khi mà phiền não khởi lên mãnh liệt, những cái người mà sơ tu đó thì cái phiền não lúc nào cũng khởi mãnh liệt á, nó khởi như đang thiêu đốt ấy. It is good to do với người sơ tu khi phiền não khởi lên mãnh liệt, then resting. Trước hết nên thực hành quán chiếu, rồi mới an nhiên. And then resting. Cái quán chiếu như nãy mình đã nói đó, quán chiếu cho thấy tỏ tường, rồi khi đó mình an nhiên. Kind of simultaneously analytical and then meditate, resting and use analytical, meditate. So if you don't use analytical, when you go into resting, nếu mà mình không có cái thiền quán chiếu mà mình nhảy vào an nhiên đấy, thì you don't recognize. Khi mà phiền não khởi mình không tỏ rõ được cái bản chất của nó, thì nó sẽ sai sửa mình. Nên là trước hết là mình phải
quán chiếu. And then rest and meditate. Dùng cái thường giác của mình để quán chiếu nó. Rồi sau đó mình an nhiên, vô sự, không còn gì để làm nữa. Because he used this đây là chỉ dẫn tâm yếu của ta. Các con hãy giữ trong tâm mình. And then he sharing for us. Gọi là chỉ dẫn tâm yếu, chỉ dẫn cá nhân, chỉ dẫn thực chứng. Tại vì Ngài đã thực chứng rồi và bây giờ Ngài chia sẻ cho chúng ta. That is the big gift for us. It's Ngài nói là hãy giữ nó trong tâm. Đó là một cái món quà quý nhất mà chúng ta có thể nhận được. As long as we use this gift, bây giờ chúng ta đã có món quà quý này. We can free from samsara. We can nhưng mà chúng ta biết tận dụng, chúng ta biết ứng dụng thì chúng ta có thể giải thoát khỏi luân hồi sinh tử và đạt được giác ngộ chánh đẳng chánh giác. Nên dòng cuối nói rằng đây là sự khai thị về bản tánh vốn giải thoát của ngũ độc. You don't use any other vốn giải thoát của ngũ độc có nghĩa là không cần phải dùng một cái đối trị nào khác để loại bỏ cái ngũ độc. Và tự ngũ độc vốn giải thoát, tự ngũ độc giải thoát chính nó. Tại vì mình nhận rõ ràng rằng ngũ độc là bản lai không, không có gốc rễ, không có bản chất. That's why it's called self-liberation, means it is self-liberating through the Dharmakaya. Đây là phiền não được giải thoát vào pháp thân. That, you know, Song of Realization is most important section. Đây là cái chỗ quan trọng nhất là nhận ra được cái lý của vốn giải thoát. It's more he followed by that you tradition, this teachers sharing. So one of the đây là cái truyền thống của ngài. He shared this a lot in the, you know, in the Mahamudra teaching. Và tổ chức Đen xung quanh cũng nói nhiều về điểm này trong thực hành. So I use this method more in the when I wrote the stage of meditation completion stage. So it's very similar. It's, you know, giai đoạn viên mãn similar means actually mean point is the same. Mean point is the same. Với cái thực hành của ngài Shabkar này tương tự, có nghĩa là gần như là như nhau. That's why, you know, that method is Dzogchen Mahamudra both compound cái pháp tu together. này thì là cái chỗ hội ngộ của đại viên mãn và đại thủ ấn. The reason is, you know, Mahamudra investigating thoughts, emotion arise. You look to the thoughts. It's transformed to the Dharmakaya. Thought is Dharmakaya. Khi mà cái phiền não và vọng tưởng khởi thì chúng ta quán chiếu và chúng ta nhìn nó, thì phiền não và vọng tưởng tan vào pháp thân. Cái chữ mà vọng là pháp thân nó đến từ cái truyền thống đại thủ ấn. Nên mình nhận rõ rằng nó là không, thì nó là pháp thân. Và không nhận được vọng tưởng là không thì đừng nói vọng tưởng là pháp thân, đừng nói vọng là giải thoát. Người ta chưa giải thoát được. Nhận rồi thì vọng là pháp thân, nhận được vọng là tánh không, rồi thì vọng là pháp thân. Next verses, I mean the next song of realization. Mình đến bài ca tiếp theo. Still, you know, same method, same. Emaho. No lessing once more sons who are like my heart. So he says, my heart sons, listen to again. Heart sons means who use this practice, meditate. That is become heart sons. Cái nào là tâm tử, những người mà ứng dụng các pháp này để thực tu thực chứng, thì những người đó là tâm tử. Then we have become heart sons, Buddha's heart sons. Những người mà dùng các pháp này để thực tu và để chứng ngộ, thì những người đó là tâm tử. Listen once more, sons who are like my heart. Này các tâm tử, hãy lắng nghe. Rub smooth things like clothing and hãy so dùng, around hãy dùng your các body thứ lụa and look at your như quần áo mind's thought. Và vân vân, quấn quanh thân người. Hãy nhìn vào cái niệm trong tâm mình rằng rough things like bóng vật này thật dịu êm. And so on around your body and look at your mind's thought. It is rough. Tiếp theo, hãy dùng vải thô quấn quanh thân người của mình. Nhìn vào cái niệm rằng cái này thô quá. Khi nhìn vào như vậy thì cả hai cảm giác êm và thô đều là đồng đẳng nơi tánh không. Followed by, I think this is song of realization, so mind tending followed by five or six senses. Ở đây có nghĩa là tâm của mình nó đi theo 6 căn. Mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, ý. Like the body senses, you know, you. Ở đây là mình đang nói về cái thân trước.
Mình đang nhìn về cái I think body senses. Cái căn thân của mình. So thân căn we are của mình. attached to our body senses. Chúng ta chấp vào cái thân căn này, tức là cái xúc giác đấy. Something very smooth cloth. Ví dụ khi mà có một cái quần áo, một cái vải lụa êm quấn quanh người, thì chúng ta cảm giác thật êm ấm, you thật dịu feel dàng, like thật thoải mái. Joy, happy, chúng ta cảm thấy hạnh phúc, chúng ta cảm thấy vui vẻ và chúng ta bị chấp vào nó. Something on your body is rough. Và chúng ta khi mà cuộn một cái gì đó thô, cái gì đó sần sùi lên thân mình, thì chúng ta cảm thấy không thoải mái. So ta cảm thấy không vui. Even you don't have gross level very strong attachment and mặc dù có thể các bạn không có một cái phiền não thô, một cái phiền não rõ ràng đối với cái sự việc này, nhưng mà thật sự có một cái phiền não vi tế nó khởi lên, có một cái phương diện vi tế khởi lên khi quấn vải thô và quấn vải êm lên người mình. You really feel like joy. Đó là lý do mà khi mà nếu mà mình nhìn kỹ mình sẽ thấy khi mà mình quấn vải êm đó, mình thực sự cảm thấy rất là thích. Nhưng mà cái thích này nó vi tế, nó khó nhận. Là cái chỗ mà tạo nên tập khí nghiệp những nguyên. Chúng ta không biết được, không giác được nó thì chúng ta chạy theo nó. Và cái lúc mà chúng ta nhìn vào tâm mình, who receive this pleasant, để xem ai là cái người đang cảm nhận cái sự dịu êm này, ai là người đang cảm thấy vui thích với cái vải êm, lụa êm này. You know, desire feeling is emptiness. Thì khi đó mình nhận ra là cái niệm tham ái, cái niệm tham đó tự nó là tánh không. And no pleasant put into your body. Rồi khi mà mình then you see unpleasant, same time your awareness looking to that thought. Khi mà mình cảm thấy khó chịu vì một cái vải thô á, thì mình cũng nhìn thẳng vào và mình nhận ra cái niệm rằng vải này thô cũng là không. And he treated this subtle level karmic imprints both are equal. Nên khi mình tu được như vậy, mình thấy rằng là tất cả là đồng đẳng nơi không. Khi mà thấy được tất cả là đồng đẳng nơi không thì gọi là chuyển hóa được, hay gọi là chuyển được rồi. Khi đó mình đã chuyển hóa được những cái tham và những cái tham ái và sân hận vi tế, tức là cái ưa ghét vi tế nơi tâm của mình. And look at your mind's thoughts. It is beautiful. Nên dưới nói tiếp rằng hãy nhìn vào những bức tượng đẹp, hãy nhìn vào các hình sắc đẹp như những bức tượng vàng vân vân. Nhìn vào cái niệm trong tâm của mình rằng thật đẹp quá. So I say object. Tiếp theo, hãy nhìn vào những cái hình ảnh xấu xí như là một con cóc ghẻ, vân vân. Rồi lại nhìn vào cái niệm trong tâm mình rằng đây thật xấu xí. Ngay chỗ nhìn tỏ rõ cả hai là đồng đẳng nơi thánh không. Like you disgusting or something like you don't like. Mình nhìn vào một cái mình thích, rồi mình nhìn vào một cái mình không thích, một cái mà mình thấy gớm ấy. You have to look into, ngay cái chỗ niệm thích hoặc là cái niệm gớm khởi lên thì mình phải thấy rõ ràng. Ngay đó mình giác ngay, mình tỏ ngay. Thì nó là sẽ tự nhiên là một vị bình đẳng vị nơi thánh không. So that means like seeing form is become transformed. You know fixation, no grasp. Đây là cái sự chuyển hóa. This beautiful object, and you know he treated to ugly object. Hình sắc đẹp, những cái hình sắc xấu, những cái hình sắc gây dễ chịu, những cái hình sắc gây khó chịu, tất cả đều chuyển thành không. Tất cả đều là đồng đẳng vị nơi không. Like sugar and so on, and look at your mind's thought. It is sweet, taking things into your mouth. Hãy để những món vật ngon vào miệng của mình, như là đường và vân vân. Sau đó hãy nghĩ rằng full or looking, both are equal, tasting in being empty. So whatever you eat, some has good taste, some didn't have a good taste. Nên so it's dependent những cái mà mình ăn thì có cái có vị tốt, có cái có vị không tốt. Này tùy vào mỗi người. Có người thích vị này, có người thích vị kia. Không thể nào mà đưa ra một cái quyết định chung được. Mỗi người có một cái lối riêng. Whatever you eat, ở đây là khi mà mình ăn cái gì đó, ngay cái chỗ đó mình bị chấp vào cái hương vị mình thích, hoặc là mình bị khó chịu bởi cái hương vị mình không thích.
And cho then dù là dễ that chịu hay khó thought chịu, is hãy nhìn emptiness. thẳng vào nó And để both thấy are rằng cái equal. niệm dễ chịu Both và are khó equal chịu đó là test không, in being emptiness, transform to the emptiness. để thấy rằng cả hai là bình đẳng So vị nơi tánh không. the tongue test don't create attachment, no create aversion, become transformed. Next is Không khởi hearing the chấp, song, không khởi listen sân, to the tất cả songs đều of chuyển bird, hóa. vena and flute, and look at your own mind's thoughts. It is pleasant. Listen to the songs of stones and hands being clapped together, and look at your mind's thoughts. It is just unpleasant. On looking, both are equal tests in being âm empty. thanh của tiếng chuông, So tiếng đàn, tiếng sáo. Nhìn vào cái niệm của tâm rằng tiếng âm thanh này thật dễ chịu. Happy, Tiếp feel theo joy. hãy lắng nghe tiếng của những hòn đá va vào nhau, của những bàn tay vỗ mạnh vào nhau. Hãy nhìn vào cái niệm đang nghĩ rằng âm thanh này không dễ chịu. Ngay chỗ nhìn đấy, cả hai là bình đẳng vị nơi tánh không. You doesn't like hearing song, you looking that song. And âm thanh nào mình không thích đó, mình nghe nó, mình nhìn rõ nó. Âm thanh nào mình thích, mình nghe, mình cũng nhìn rõ đó. Thì ngay cái chỗ nhìn rõ đó, tất cả là bình đẳng vị chân không. Both are transformed into cả hai được nhận rõ là tánh không. Cả hai được chuyển hóa thành pháp thân. Cả hai được chuyển thành bản giác. Don't create attachment and aversion. Both are transformed into the natural không tạo nên ưa ghét, mà nó được chuyển hóa thành bản giác. On being born as wedding king who hãy thiền quán tưởng mình là một chuyển luân vương, là chúa tể của 4 châu lục. Xung quanh mình là đông đảo hoàng hậu và tể tướng. And in place made of the 5 precious mình sống trong cung điện làm từ 5 bảo báu. Thức ăn mình ăn có 100 hương vị thơm ngon. So now, meditate ourselves. So you can meditate yourself as a king. Đây là mình thiền, mình quán mình là một cái ông chuyển luân vương hùng mạnh. Whole world like president, king. So that kind vua của you cả create yourself thế giới meditate. này, vua của cả cái cõi này. Then you have all this enjoyment, everything, whatever you need. Mình có hết tất cả những cái niềm vui của cái cõi giới này. What are we going to do that? Then when khi mà mình quán tưởng được như vậy đó, in mind, so that thì tâm nó bắt đầu khởi lên cái niệm rằng cái cảm giác này thật dễ chịu. Feelings. You are the king of whole world. Mình phải thử quán tưởng làm sao để mình thực sự cảm giác rằng mình đúng là ông vua đấy. Look at your mind thoughts. So mình that có moment khắp to tất look cả, into your mind thoughts. mình kiểm soát khắp tất cả thế giới này. It's transforming attachment. Rồi mình nhìn vào cái niệm nơi tâm mình. Thì như vậy mình đang chuyển hóa tham ái và ngã mạn đi tới. Meditate on having become poor. So then we have to meditate. We are really poor. Without a single tiếp theo nói rằng hãy thiền quán tưởng mình là một kẻ cực kỳ nghèo khổ, không có ai giúp đỡ, giường thì đổ nát, tường thì bằng đất nung. The rain coming in from above and không có mái che mưa và hơi ẩm từ mặt đất thì liên tục bốc lên. Beneath. Your body stuck by many illnesses, bị những such khổ as bệnh như là bệnh kiết lỵ và vân vân. And your hands and feet gone. Mình là kẻ nghèo khổ, tàn tật, không có tay, không có chân, có thật nhiều khó khăn trong đời sống. So we meditate positively, of course, like everything desire we have in the world, power, cái đoạn đầu tiên á, là mình thiền về cái tâm tham, mình quán tưởng là mình có hết tất cả những cái gì mà mọi người có thể mong cầu trên đời này. Rồi mình nhìn vào chính cái niệm đó, để mình thấy rằng cái niệm đó là không. So that is like become our pride, attachment, or it's dissolving into the khi đó là mình chuyển hóa cái ngã mạn và cái tham luyến của mình vào không. We are so poor. We are sick. Rồi bây giờ ngược lại, mình quán tưởng mình nghèo khổ, nghèo mạt, không thể nào nghèo hơn được nữa, khổ không thể nào khổ hơn được nữa. And then there is a danger, fear, and not enough food. Lúc nào cũng sợ hãi,
không có thức ăn, lúc nào cũng bị người ta kiểm soát, lúc nào cũng bị người ta lăng mạ. Many people have suffering in this world, right? So that kind of feeling, you are in that state. Create yourself. Hiện nay trên thế giới có rất là nhiều người đang khổ. Mình thử quán tưởng mình vào trong những cái tình huống đó. Dissolve it to emptiness. Rồi khi mà cái niệm rằng tôi khổ quá khởi lên á, mình nhìn thẳng vào cái niệm đó thì niệm giải thoát vào tánh không. Taking into the path. That means like happiness. You can khi mình thực hành như vậy đó, thì tất cả các pháp dung nhiếp vào đường tu. Hạnh phúc dung nhiếp vào đường tu, đau khổ dung nhiếp vào đường tu. We have to use maintaining ourselves. Then one day we have this ability to taking on to the path. Lúc đầu á, if we don't use our thì chúng ta phải tập chánh niệm để tự giữ mình, không bị ngoại cảnh cuốn theo. Nhưng mà khi mà chúng ta tu thuần rồi, ngoại cảnh nào hiện ra cũng được dung nhiếp vào đường tu. This maintaining exercise. Nên là trước hết thì chúng ta phải tu để tự giữ mình. But when you create this, you are king. Don't attach, okay? Cái phương pháp tu mình đang học ở đây rất là thâm sâu. Nhưng mà khi mà mình quán tưởng mình là ông vua đó, thì điều quan trọng là mình không bám chấp. When you create this suffering yourself, mình biết rõ rằng các pháp là không. Và khi mà mình quán tưởng mình là một kẻ nghèo khổ đốn mặt nhất trên đời này, cũng đừng chấp vào cái đau khổ đó. Cái điều quan trọng ở đây là gì? Mình phải tỏ rõ cả hai niệm là không. Còn nhưng mà chưa làm được vậy thì khoan đi vào cái cấp độ tu hành cao cấp này. This helps you become transforming, means nhờ mình tu hành như vậy mà mình có thể you have ability to taking the chuyển path. Happiness, you have the ability to taking the path. Và tất cả đau khổ hạnh phúc đều được dung nhiếp vào đường tu. Đây là cái thực hành rất là thâm sâu. Nếu mà mình chưa đủ căn thì mình chưa nên thực hành pháp này. Thực hành này là một cái thực hành rất là mạnh, rất là uy lực. Then when you have this, how to take this path, you have so many difficulties that you experience. Ở đây giáo lý nói tiếp rằng là ta quán tưởng mình phải trải ra thật nhiều khó khăn. Ta quán tưởng mình chịu đau khổ vô biên. Rồi khi mà mình đã quán tưởng rõ ràng cái khung cảnh nghèo khó như vậy, hãy nhìn thẳng vào cái niệm khổ quá nơi tâm của mình. It is a suffering. You see, looking to yourself, it is suffering. Đó, mình nhìn cái điểm quan trọng là các bạn phải nhìn thẳng vào cái niệm, tỏ rõ cái niệm. Ngay chỗ nhìn rõ thì so you looking to, the happiness and the suffering both are equal. Test in being emptiness. It is like khi mà mình tỏ rõ rồi thì sướng khổ đều bình đẳng. Sướng khổ là đồng đẳng. To be empty beforehand. Điểm chính yếu ở đây là nhận ra rằng 6 căn xưa nay không. 6 căn đó là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân ý, xưa nay không. Object, beautiful song, một cái hình sắc đẹp, một cái âm thanh đẹp, một cái hương vị ngon, một cái cảm giác dễ chịu nơi thân của mình, một cái cảm giác dễ chịu nơi các giác quan của mình, một cái suy nghĩ khiến mình cảm thấy vui thích. Five senses. Six there's a six object. Tất cả những cái thuộc về 6 căn này, mắt, tai, mũi, lưỡi, thân ý, mình đều dung nhiếp vào đường tu. Suffering, no attach. Hatred, no attachment. Both are taken into the path. Không, tất cả những cái bám chấp, đố kỵ, đau khổ, vui sướng đều dung nhiếp vào đường tu. However, it transformed. The result is so whether good or bad, analysis as explained in this introduction. Will be unnecessary. Then you don't have to use this analytical when you rest in mind meditating. Thì không cần phải quán chiếu như nãy giờ ta quán chiếu nữa. So that time, then you don't use this analytical. Có nghĩa là khi mà mình nhờ cái quán chiếu lúc trước mà mình đã trong định rồi á, khi mình đã trong định được rồi, mình không cần phải quán chiếu nữa. Lúc đó bất kỳ cái hoàn cảnh nào khởi đều là cái sự sáng rõ tỏ tường. Cho dù là tốt hay xấu, nó cũng không có nền tảng, nó vốn là giải thoát, nó là bản lai không. Ngay cái mọi hoàn cảnh đều sáng rực rỡ và ngay cái chỗ sáng đó đừng chạy theo nó. Không chạy theo nó mà để nó tự nhiên như nó là ngay nơi chính nó. So then this
suffering thoughts and happiness thoughts, những cái niệm về hạnh phúc, attachment, những cái niệm về đau khổ, senses object, or negative hatred to the senses object, or it's become you taking đố kỵ to hoặc the là những cái path. cảm giác không thoải mái của It's giác all quan these thoughts is đều được oneness dung nhiếp of vào đường itself. tu. Tất You cả là don't một vị. apply any antidote. Mình không So có bất kỳ một cái đối trị hay tạo tác nào với những cái căn trần khởi lên cả. Mà mình để nó hoàn toàn tự nhiên giải thoát, mình không có tạo tác gì tới nó cả. So it's called self-liberation. Thì chắc chắn là ngay cái nơi chân tâm vô tác đó mà nó sẽ được giải thoát, chính nó sẽ tự giải thoát nó. Another song we have to go. Time is finished, but we have to do this one. No, once more. Đây là sự khai thị về 6 thức tự giải thoát. See yourself so that your mind are relaxed, chúng ta đi thêm một bài nữa, chúng ta nghĩ themselves. Khenpo. Oh, go ahead, Amanda. I'm so sorry to interrupt. I think we got a message saying that we skipped over the smell verse. Which one skip over? On page 9, liberating the sense of smell at the bottom of page 9. Oh, I see. Sorry. Thank you. Okay, so good tasting shining into your mouth like sugar and lúc nãy so có một cái đoạn mình bị thiếu, bây giờ mình quay lại. Take this into your mouth, sugar and so on, and looking to your mind, thought it is for looking, both are equal taste in the being empty. So then smear, I see that's one. Cái đoạn này là cái đoạn mà smells like sandalwood. Hãy hửi những mùi thơm như là mùi trầm, vân vân. Và nhìn vào cái tâm của mình đang suy nghĩ rằng mùi này thật dễ chịu, mùi này thật thoải mái. Smell bad, smell such as asphalt, did something, garlic and so on. And look at your mind, thoughts, it is rank. Sau đó hãy nhìn vào những cái mùi khó chịu như là mùi tỏi. Và nhìn vào cái niệm của tâm cho rằng cái mùi này thật nồng quá. Ngay cái chỗ nhìn tỏ rõ ấy thì cả hai là đồng đẳng nơi chân không. Thì cái này cũng là tương đối, có người thì thích mùi nhang, có người thì không thích mùi nhang. Và cùng là nhang thì mà mỗi người thích mỗi loại nhang khác nhau. Some like, some doesn't like. So which one you like, use that. Which one you doesn't like, you use this both. Then nói chung là mình chọn cái hương nào mình thích rồi chọn cái hương nào mình không thích. Và ngay cái chỗ thích và không thích đó mình tỏ rõ để nhận ra một vị bình đẳng. Tỏ rõ là cả hai là bình đẳng chân thật. Listen to the sound of a bear. Oh, this one finished, right? We did, I think. Yeah, I did this one. So just only me saying that one there. So now we go to page 11. So now once more, listen with sons of the family. Bây giờ chúng ta quay lại trang 11. Listen again, okay, carefully. Sit yourself so that trang 11 ở đây là bản tiếng Anh vì mình chưa có bản tiếng Việt. So relax your mind. Hãy lắng nghe các thiện nam tử. Hãy an nhiên tâm mình. When look at how they are, when they abide. Hãy để tâm hoàn toàn tự nhiên vô tác. Having look understand that become this is abiding in khi tâm đang an nhiên nơi chính tâm chân thực như vậy, hãy tỏ rõ bản chất của tâm. That was the introduction to này các tâm tử, khi đã tỏ rõ, khi đã nhìn rõ và hiểu như vậy, chúng ta sẽ thấy rằng tâm an trụ mà lại trống không. So then when you resting, you also sometimes look to that resting mind. Buông tâm mình một cách an nhiên, các bạn không thích tạo tác, không đá động như thế đó cả. Và ngay cái lúc đó các bạn tỏ rõ tâm thì các bạn nhận ra cái sự an trụ hay là cái sự an định của tâm, nó là không, nó là trống không. So then that nature states, Rigpa states, so if abide, that mind is in the nature Rigpa.
So we have to recognize the mind is in the natural state, abiding. Là mình phải nhận ra cái bản chất của tâm mình và mình an định, không khởi một niệm. A liberation of discursive thoughts. Đây là cái nhận ra rằng nhận ra cái sự an định. They are emitted and then fortunate signs of the family. Khi những cái niệm vọng tưởng nối nhau khởi, hãy nhìn vào các chúng khởi xuất này, các tâm tưởng. Hãy hiểu rằng vốn không hề có sự xuôi ngược nào rời khỏi bản tánh giác không. But empty state of Rigpa. Hãy nhớ rằng tất cả các niệm đều là sự sáng chiếu của tánh không. So then you check also the search yourself. Đây là mình nhìn vào tâm của mình. Khi mà lúc nãy là mình nhìn cái tâm định, bây giờ mình nhìn cái niệm khởi. Arise thoughts, emotions. Khi mà cái niệm khởi, khi mà cái phiền não khởi, you look to that thoughts, emotions. Mình nhìn vào chính cái niệm, nhìn vào chính cái phiền não ấy. You know, arising from the natural Rigpa. Thì mình nhận ra nó đến từ bản giác. So natural Rigpa cái niệm và phiền não là cái sự sáng chiếu của bản giác. Thì khi đó mới nhận ra xưa nay chưa từng tắt mảy may nào khỏi bản giác cả. Arising from natural Rigpa, we have to dissolve into the natural Rigpa. Khi đó mình có thể là khiến cho tất cả phiền não vọng tưởng sáng chiếu từ bản giác và tan vào bản giác. Cũng như con sóng khởi lên từ đại dương và tan vào đại dương. Cái bản giác này cũng như một cái biển lớn vậy. Underneath, no moving, no shaking, only surface. Biển á, tầng trên thì mình thấy có sóng xô, nhưng mà cái tầng dưới cái tầng sâu á, thì không hề có cái sự chuyển động nào cả. Nó rất là an tĩnh. Deeper ocean is never moving. Cái phần trên thì có thể sóng xô, nhưng cái phần dưới này rất là an tĩnh. Nó hoàn toàn yên lặng. Arising from the ocean, same, natural Rigpa is not really shaking, moving. Cũng tương tự khi mà cái niệm khởi đó, thì không phải là cái giác của mình nó động, không phải là cái bản giác của mình nó động. Rồi khi mình nhận được vậy rồi, mỗi khi niệm khởi mình phải an nhiên không tạo tác, hoàn toàn an nhiên không tạo tác, thì niệm nó tan về lại cái bản giác. For example, a wave that appears on ocean does not shift in the slightest from the being the ocean. Likewise, mind where một con sóng khởi lên từ biển, không một mảy may tách rời khỏi biển. Slightest being from the Rigpa emptiness. Cũng tương tự, dẫu tâm tịnh hay tâm động, cũng không tách một mảy may khỏi bản tánh giác không. Như vậy, dẫu tâm tịnh theo cách nào, hãy nhận rõ đó là bản giác tịnh. Dẫu tâm động theo cách nào, hãy nhận rõ đó là bản giác hiện. So then, the assertions, quan niệm cho rằng tâm khi tĩnh là thiền và tâm khi động là không thiền. Meditation and that mind, then meditating is not meditation. With their những người quan niệm như vậy là những người tu lệch, vì họ không nhận ra cái mê lầm của việc chấp vào tĩnh và động. In both abiding and movement, signify that free thought, abiding, movement, tức là and ba thứ tĩnh, động, giác chưa dung nhiếp là một. So this is our thought. Usually we have. Bình thường chúng ta hay nghĩ như vậy. When our mind is abide, nếu mà tâm chúng ta tĩnh, we are meditating. Không có cái niệm gì hết thì chúng ta nghĩ mình đang thiền. So when mind is, movement, và khi niệm khởi, we think that is not meditating. Chúng ta nghĩ giờ niệm khởi rồi, giờ tâm tôi động rồi, không còn thiền. Nghĩ như vậy là sai. Here is cái điểm ở đây là mình cần hiểu rằng the point is the meditator, good meditators, moving mind, thiền giả tốt đó, resting mind have to become, thì cho dù tâm tĩnh hay tâm động, bring into oneness, cũng đều là một vị cả. Các vị dung nhiếp được tĩnh và động thành một vị giác. We are not really good meditator, okay? Còn chúng ta là chưa phải những người thiền tốt lắm. We are just still not really knowing everything is arising from the Rigpa. Chúng ta chưa nhận rõ các pháp là hiện từ giác tánh. Wave is arising from the ocean but dissolve to the ocean. This wave and the no moving ocean is actually one.
Chúng ta không nhận ra là những con sóng và biển lớn vốn là một. Wave, we like to the calm ocean. That's an example, you know. Same, you know, we like attached to become stable. Chúng ta thích những cái con biển yên mà chúng ta không thích những con biển động. Like the movement mind. Cũng tương tự, chúng ta thích cái tâm yên mà chúng ta không ưa cái tâm động. Thì như vậy là chưa phải là cái chỗ chân chánh. We have to bring this together. Chỗ chân chánh là động tĩnh đều được dung nhiếp lại. So even mind is, you know, shaking or follow the thoughts. Dẫu cho tâm mình đang lay chuyển hay đang đi theo các niệm, thì mình phải biết rõ rằng tất cả những cái chuyển động đó cũng là giác tánh chiếu soi, chiếu sáng. Otherwise, khi tâm mình tĩnh thì mình cũng phải nhận ra cái chỗ tĩnh đó là giác tánh. Bằng không thì chúng ta sẽ rơi vào phân biệt đối đãi. Chúng ta không dung nhiếp các pháp vào một vị được. In this case, meditators have to bring this equanimity trong cái thực hành together. như vậy này, Even mind is movement. Thiền giả phải đạt được cái sự an nhiên bình đẳng. Khi tâm động, biết rõ cái động ấy là giác tánh gì. That's why, you know, khi tâm tĩnh thì biết rõ cái tĩnh ấy là giác tánh tĩnh. Signify that threefold embodied movement and knowing Ripa have not been merged nên into cái người one. nào mà còn phân biệt thì tức là người đó chưa chứng được cái chỗ mà tĩnh, động, giác, dung nhiếp là một. Chúng ta phải tu để chúng ta dung nhiếp được tĩnh, động, giác là một. Nên Ngài mới nói rằng thế nên tất cả tâm tử phước duyên của ta. Đối với những hành giả chúng ta, nơi bản giác thì tĩnh và động đều tốt như nhau. Như thế, sau khi đã thấm nhuần những điểm này, hãy tu hành nơi tĩnh, động, giác, dung nhiếp là một. Đây là sự khai thị về tĩnh hay động đều là bất nhị. So even, you know, emanating or abiding, this both are tâm tĩnh, natural tâm phóng xuất hay là tâm yên lặng, thì ngay tất cả đều không một mảy may tách rời khỏi bản giác. And you know, abiding is shaking, whatever is coming, the all is we have to recognize is natural Ripa, and mình đều phải nhận rõ tất cả là bản giác, không mảy may tách rời khỏi bản giác. Thì cả hai tĩnh và động đều tan vào bất nhị. Là cái chỗ tu hành chân thực, vượt thoát tĩnh động. Realization is the meditation's goal. Nhận được cái chỗ này là cái so the main point is here is mục tiêu của việc ngồi thiền, mục tiêu của việc tu thiền. Like movement, resting mind, chúng ta phải thấy được là tĩnh hay động đều là giác hiện và đều tan biến vào giác. You know, attached to when nên là chúng ta không thể nào có phân biệt đối đãi. Nếu mà tâm tĩnh thì chúng ta nghĩ rằng tâm đang tĩnh này thật tốt thôi. Rồi khi tâm động chúng ta cảm thấy không vui, chúng ta nghĩ rằng tâm động là tôi hết tiền rồi. Cái nó tạo ra cái phân biệt đối đãi, nó tạo ra cái bám chấp. So that's why you have to bring this equanimity together. Điều quan trọng là chúng ta phải nhận ra cái chỗ bình đẳng vị này. Nhận ra rằng là tâm tĩnh, tâm động là bất phân. So both is natural Ripa. Cả hai là bản giác. From the natural Ripa, it's không một mảy may tách biệt khỏi bản giác. So that is called nodal state. Tất cả là nhất vị, tất cả là resting there bất nhị. Finish. Như vậy chúng ta đã xong cái thời people already finished the energy. Exactly there. We have to leave there, I think. And shares then long teaching, you lost focus. Bây giờ chúng ta sẽ đến phần hồi hướng. So we do the dedication. True virtuous actions such as this may release the Dhammakaya, and through the two kayas will form for the welfare of beings. Then sung geve chi geng on de se zo ke ni chen ro don si par sho
Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Dorje Chang Tilopa Naropa Marpa Malarepa Dharma Lord Gampopa. Mình tới phần hồi hướng Kim Cang Tilopa Naropa Marpa Milarepa Pháp Vương Gampopa Pháp Mô Trupa Pháp Chủ Rikumba. Xin giáng ban hồng ân các tường của chư đạo sư dòng cây lưu bằng công đức này, nguyện con thành tựu chánh đẳng chánh giác, hoàn toàn triệt phá vô minh, nguyện tất cả những ai chìm trôi trên con sóng sinh lão bệnh tử đều vượt qua được biển lớn luân hồi. Bồ đề tâm tông chân quý và vô thượng, nơi tâm ấy chưa sinh, nguyện cho tâm ấy sẽ sinh, nơi tâm ấy đã sinh, nguyện cho tâm ấy không bao giờ thoái chuyển mà liên tục tăng trưởng vô tận. Con nguyện đạo sư có sức khỏe, con nguyện đạo sư được trường thọ, con nguyện cho mọi pháp hạnh của thầy được phát dương quang đại, nguyện con không bao giờ tách biệt khỏi thầy. Như Đức Văn Thù đại dũng sĩ đã chứng ngộ thực tánh và cũng như Đức Phổ Hiền, con đi theo con đường của chư vị và hồi hướng hoàn toàn mọi công đức vì lợi ích của tất cả chúng sinh. Nương hồng ân của chư Phật đã thành tựu tam thân, nương năng lực của đương đế lý của giáo pháp thường trụ chân như năng lực của tăng đoàn thống nhất, nguyện những lời thỉnh cầu được biên thành như con đã nguyện. Nhưng mà công đức trong ba thời được tích tập bởi con và tất cả những vị trong luân hồi được niết bàn và nương vào thiện căn này. Nguyện con và tất cả chúng sinh nhanh chóng đạt được vô thượng chánh đẳng chánh giác. Nguyện cho giáo lý của Đức Đại Rikumba Ratnasri, bậc toàn giác, bậc pháp vương, duyên sinh pháp chủ sẽ được tăng trưởng và sĩ dương thông qua học, tu, quán chiếu và ứng dụng cho tới ngày luân hồi tuyệt giác. Om Mani Padme Hum. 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 Thank you, everyone. So we have a teaching again in the 4 p.m. in the Vancouver, Canada time. Tất cả mọi người. So its course is 7 p.m. Vào 4 giờ chiều. Asia country is 7 a.m. Vào 4 giờ chiều thì chúng ta sẽ còn một cái giáo lý nữa. Thank you. So see you later. Giáo lý này thì mình chưa có tổ chức được. Have a good evening, everyone. Khenpo gửi lời cảm ơn tới tất cả mọi người. Cảm ơn tất cả dịch giả. Vietnamese language and the Chinese language. Cảm ơn người dịch tiếng Việt và tiếng Hoa. After while. Hẹn gặp mọi người. So we don't know how long time, right? Okay. Thank you. Bye, Khenpo. Thank you. Thank you.